救我！May mắn là A Minh kịp thời lao lên, đè dì mình xuống giường, và hai người thấy vậy cũng vội vàng tới giúp. Lúc này, mắt dì đỏ ngầu, rõ ràng bà bị tà ma nhập. A Minh dùng một chiêu âm dương, chĩa thẳng vào trán dì mới dần bình tĩnh lại. Sau đó, A Minh phát hiện dì chỉ còn một hồn một phách, ba hồn bảy phách đã mất. Cách duy nhất cứu dì bây giờ là để Xiaomi, người có khả năng thông minh, vào âm giới, gọi hồn dì về. Mọi người ngay lập tức làm theo phương pháp của A Minh, đồng thời ông còn dạy Xiaomi một bộ thân, còn áp thuốc quanh sự ít, ngay sợ nó ở bên trong, rồi một cái còn lại. Để an toàn, A Minh mời cô y tới bảo vệ Xiaomi, nhắc cô đừng có ai họ tuyệt đối không được quay lại. Họ đều sẵn sàng, khi lễ gọi hồn bắt đầu. Xiaomi cắn đầu ngón tay, nhỏ một giọt máu lên sợi dây đỏ. Khi ánh sáng mở đi, Xiaomi thuận lợi đến âm giới, gặp một con quỷ chặn đường liền niệm chú hộ thân. Xá掉呢啖用來分票會講搬大錢，沙魂支票數紅線，結結如đi lên. Chẳng bao lâu, Xiaomi tìm được hồn của dì Nhi. Khi chuẩn bị rời đi, bỗng có tiếng phụ nữ vang lên phía sau. Cô y liên tục ra hiệu cho Xiaomi chạy đi, nhưng cô không kìm được, ngoái lại nhìn, khiến sợi dây đỏ ngoài cửa liền đứt và Xiaomi trở về dương giới. Lúc này, chân bỗng bay lên, khi rơi xuống, nến cũng tắt, nghi lễ thất bại hoàn toàn. Dì đứng dậy, đi tới gương, trông chăm chú rồi dùng mảnh thủy tinh đâm vào cổ mình. Bên kia, A Minh mang theo hình vẽ của dì tới bệnh viện nhờ sư huynh phá giải, cứu con của dì. Khi rời đi, ông thấy bóng dáng thương tích, biết chuyện nghiêm trọng, về nhà lập pháp trừ tà, xua đi sợi dây. Tối hôm đó, một cảnh sát tới hiện trường một vụ treo cổ để điều tra, tìm manh mối về tội phạm ma túy. Lúc này, một cơn gió thổi, lá cây bay vào mắt, khiến ông nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng. Cùng lúc, một YouTuber tên Gấu Xám đang livestream trên xe, bỗng điện thoại xuất hiện đôi mắt đỏ. Chỉ trong giây lát, Gấu Xám bị dây an toàn siết chết trên xe. Sự việc liên tục xảy ra khiến dân làng cho rằng cây đại thụ rất xui xẻo. Họ gọi máy xúc và cần cầu tới nhổ cả gốc. Kỳ lạ thay, dưới gốc cây xuất hiện những con rắn đỏ, giữa đó có một tấm ván dán chữ vàng. A Minh liên tục can ngăn nhưng người đàn ông vẫn mở. Trong hộp còn có tượng đá, chính là tượng của cao thủ ma Thái Lan. Đúng lúc gì ở bệnh viện mắt đỏ ngầu đi ra ngoài, Xiaomi theo sau. Họ tới tòa nhà bỏ hoang vài năm trước. Sư huynh phá giải biểu tượng tà ác, mộng mị, dùng hồn của 7 người treo cổ đặt lên một người thông linh, nhằm sinh ra điều bất thường. 互相征兆，然后用7位上吊者的亡灵聚于一位通灵者的身上，这样呢就降生。 A Minh nhận tin, biết không ổn, vì Xiaomi là người thông linh, ông mang tượng cao thủ ma và lập pháp cảm ứng vị trí của Xiaomi. Tới nơi, họ thấy dì đang treo cổ, hai người cứu dì. A Minh lấy tượng cao thủ ma chuẩn bị pháp thuật. 龙南山丘第一年，观众拜相受降临，得注意性转卖相，用鬼点出降临来。请定位给如灵。 Trong khoảnh khắc nguy hiểm, Xiaomi dùng mảnh thủy tinh đâm vào A Minh, hóa ra cô đã bị cao thủ ma nhập, còn Xiao Phàng bị hất ngã bất tỉnh. A Minh bất lực, phải dùng pháp thuật như sư phụ trước đây, hấp thụ sát khí vào mình, lập tức bị cao thủ ma nhập, siết cổ Xiaomi. Xiaomi niệm chú hộ thân. A Minh bị đẩy bay, lấy lại chút ý thức, ra lệnh Xiaomi cầm kiếm giong cui. Ông đứng dậy lao vào kiếm giong cui. Cao thủ ma rời khỏi A Minh, hiện nguyên hình. Trong lúc nguy cấp, linh hồn A Minh biến thành giong cui, nhập vào Xiaomi, cùng cô chém xuống. Một luồng kiếm khí mạnh mẽ cuốn lên cao thủ ma. Sau khi bị tiêu diệt, dì trở lại bình thường. Xiaomi kế thừa một phần pháp lực của A Minh, trở thành pháp sư.